Xin chào các bạn, hiện nay mình đang ở thủ đô Dhaka của Bangladesh. Bangladesh là một trong những nước nghèo nhất châu Á và thủ đô Dhaka chiếm một vài cái kỷ lục không được hay ho lắm. Đó là Dhaka là thành phố có mật độ dân số cao nhất nhì thế giới và cũng là một trong những thủ đô ô nhiễm và bẩn thỉu nhất. Và bây giờ mình sẽ đưa các bạn đi xung quanh thành phố Dhaka của Bangladesh để tìm hiểu xem là ở đây có gì hay ho nhé. Giao thông của thủ đô Dhaka cực kỳ kinh khủng. Để di chuyển đến thành phố này thì bạn cần thứ nhất là một tinh thần thép, thứ hai là rất nhiều thời gian, thứ ba là rất nhiều kiên nhẫn thì mới có thể di chuyển được. Và đây là một trong các loại phương tiện mà khá là phổ biến ở đây. Một loại mô tô có động cơ. Và bốn bên được rào chắn rất là kiên cố như thế này. Đằng sau mình là một cảnh tắc đường, giao thông đấy rất là kinh khủng. Và vừa nãy là đi khoảng tầm 3-4 cây thôi nhưng mà có 1 tiếng đồng hồ tắc, không đi thêm được một bước nào cả, nên là mình phải đi xuống xe để đi bộ khoảng tầm 4 cây nữa để đến đích. Đây là khu chợ lớn nhất ở thủ đô Dhaka. Bangladesh cũng sở hữu bờ biển, do vậy cá và hải sản ở đây tràn lan rất là nhiều và cực kỳ rẻ luôn. Vì là một nước đạo hồi nên các loại thịt được tiêu thụ phổ biến ở đây vẫn là thịt cừu và thịt bò. Bangladesh mặc dù còn rất là nghèo nhưng mà người dân ở đây cũng khá là thân thiện. Tệ nạn móc túi hoặc là cướp, đặc biệt là đối với người nước ngoài, vẫn có thể xảy ra. Và khi đi xung quanh nơi này thì đặc biệt phải chú ý. Có một điều khá hay ở đây là khi thấy một khách du lịch cầm máy ảnh đi chụp ảnh như vậy thì những người đàn ông ở đây cũng rất sẵn sàng đứng ra để tạo dáng để chụp ảnh, và họ cũng rất thích được chụp ảnh quay phim. Còn đây là một cửa hàng bán thịt dê. Những chú dê còn sống được buộc vào đây như thế này, và khi một khách nào đó đến có nhu cầu mua bất kỳ một con dê nào đó thì chủ có thể làm thịt ngay tại trận. Do còn khá nghèo thế nên là cái tình trạng lao động trẻ em ở đây còn rất phổ biến. Còn đây là hình ảnh một cậu bé đang ngồi làm việc trong một cửa hàng bán thịt gà. Những hình ảnh của khu chợ nhộn nhịp như này không khác xa lắm so với hình ảnh của khu chợ của Việt Nam. Hoa quả, rau quả thì ở đây cũng rất là nhiều và cực kỳ rẻ. Tất cả những loại hoa quả này hầu như là ở Việt Nam cũng có cả. Còn đây là một cuộc bán đấu giá bò diễn ra ngay trên khu chợ này. Ở đây là một cửa hàng bán đồ ăn dạo trên phố. Bây giờ mình sẽ vào thử ăn một món ở đây xem là ẩm thực đường phố của Bangladesh ăn ra sao nhé. Và đây là toàn bộ bữa ăn của mình. Ở đây đương nhiên là phải ăn bốc hoàn toàn bằng tay. Và trước khi ăn thì quán này có một chỗ để rửa tay bằng xà phòng. Bây giờ mình sẽ thử các món ăn ở đây xem thế nào. Đây là món cá. Ở Bangladesh hầu như món nào cũng được nấu rất là cay và bằng curry. Rất là cay. Cá thì rất ngon nhưng mà mỗi tội cay quá rồi. Bây giờ thử loại cá thứ hai. Cũng rất là ngon nhưng mà cay không kém. Quán này mang đúng kiểu một quán ăn đường phố, giống như các quán cơm cuộn của Việt Nam. Ăn uống ở Bangladesh không hề đắt tí nào cả, nhưng mà cái khẩu vị của nó thì không phải là ai cũng có thể chơi được, rất là khó ăn. Và đây là cảnh tượng ở một nhà ga ở Bangladesh. Đây là những người đang chờ tàu. Và thông thường ở các nhà ga ở Bangladesh ở đây lúc nào cũng rất là đông người, nhất là vào những ngày lễ Tết như này. Tại vì là 2 ngày tới là sẽ diễn ra cái ngày lễ tên là lễ rất là quan trọng của người Hồi giáo. Chính vậy mà ai cũng muốn về nhà
ai cũng muốn về quê thăm gia đình, và số lượng ghế trên tàu thì hạn chế, mà ai cũng muốn về, thế nên là mọi người tìm cách chen lấn xô đẩy để có được chiếc vé. Thậm chí những người không có vé, những người nghèo chẳng hạn, thì người ta phải leo lên nóc tàu để về nhà. Và cái hình ảnh của những con tàu mà chật kín người, những người leo lên nóc tàu ngồi kín mít cũng không phải là cái hình ảnh là quá là xa lạ đối với nhiều người như chúng ta. Và Bangladesh là những người như vậy, và ở đây là những hình ảnh đó rất là quen thuộc. Tuy nhiên hiện nay vì giãn cách xã hội, thế nên là mọi người không được phép leo lên tàu và ngồi, phải có giãn cách, phải giữ khoảng cách với nhau. Do vậy cái hình ảnh đó rất tiếc là không có thể được ghi lại trong cái lần này. Vì nhà ga lúc nào cũng quá tải, thế nên là các nhân viên bảo vệ phải ngăn cổng như này để cho mọi người mở vào, một người nào có vé mới được vào, để tránh là tình trạng là quá tải ở sân ga. Tuy nhiên nhân viên bảo vệ thì ít mà người muốn đi tàu thì nhiều, do vậy họ không thể đủ sức để có thể ngăn cản được dòng người ồ ạt kéo tới, tìm cách làm sao mà chiếm được một cái chỗ trên tàu để về quê. Và đây là cảnh mà dòng người đã đổ xô vào nhà ga, và cảnh sát hoặc là những người nhân viên bảo vệ phải bất lực đứng nhìn. Ở Bangladesh có một loại phương tiện giao thông rất là thông dụng như thế này, kiểu giống như xích lô nhà mình, có thể dùng phương tiện này để đi dạo các thành phố. Tuy nhiên nhìn mấy anh lái xe này vò lưng lên để lái xe, trông khá là tội nghiệp. Ở Bangladesh cứ 5 người thì có một người sống dưới mức nghèo khổ, và rất nhiều người không có nhà ở và họ phải tìm cho mình những cái nơi ở ngoài đường. Và ở thủ đô Dhaka có rất nhiều cái khu ổ chuột cho những người vô gia cư. Đây là một trong những ổ chuột đó. Xung quanh các đường ray họ dựng lều lán để ở tạm bợ và sống trong những điều kiện rất là khổ sở. Và hai bên đường tàu là cái nơi mà tập trung rất nhiều những người nghèo. Tất cả sinh hoạt cuộc sống của họ đều diễn ra ở đây. Càng đi qua những con phố của thủ đô Dhaka thì mới càng thấy được cái sự nghèo đói ở đây. Và đây là những ngôi nhà dựng tạm bợ của những người nghèo ngay trên phố này. Đây không thể gọi là nhà được mà chỉ là một cái lều lán rất là nhỏ bé này thôi. Khổ, rất là tội nghiệp, khổ sở. Okay. Đi nhiều mỏi chân thì bây giờ nghỉ một lát để giải khát bằng nước dừa tươi. Ở Bangladesh có rất nhiều loại hoa quả rất giống với Việt Nam và giá rất là mềm, rất là rẻ, để là thoải mái ăn uống. Bây giờ đang là mùa hoa quả, có rất nhiều thứ, ví dụ như là dừa, mít, thanh long, rồi là đủ các thể loại khác, ăn rất là ngon và rất là rẻ. আজকের জন্য এর সাথে যোগ করে 100 টাকা দিবেন, তাহলে কত হবে? 200 টাকা। 200 টাকা দিন, ডাইরেক্ট সরাসরি নেবেন, টাকা দেবেন 200 আজকের জন্য। এটা খাবেন 1 মাস। দিছেন? আল্লাহকে রহমত করেন। Người đàn ông này có vẻ là một thầy lang và đang pha chế và bán các loại thuốc được coi là rất hữu dụng chữa nhiều các loại bệnh khác nhau cho người dân ở đây. Và đó là một trong những cái điểm tiêu biểu mình muốn giới thiệu cho các bạn về thủ đô Dhaka của Bangladesh.
Bangladesh là một nước thú vị và cũng có rất nhiều điều để khám phá, và hy vọng một ngày nào đó các bạn sẽ có dịp đến đây thăm. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Xin chào tạm biệt.